Hello, chào mừng anh em đã đến với video tiếp theo của mình. Và mình là Zero đây. Thì dạo này mình bắn PUBG mà chán quá, nên hôm nay cùng mình chuyển qua sinh tồn ở một tựa game khác nha. Và đó chính là Don't Starve Together. Thì game này cũng nổi tiếng, chắc anh em biết độ khó của em nó rồi đúng không nè? Nên mình cũng không nói nhiều mà vào video thôi nhá. Ở phần chọn map thì đây cũng là lần đầu mình chơi, nên mình quyết định chọn Endless nha, để khi chết mình có thể hồi sinh lại nè. Còn về kích thước map, mình quyết định sẽ chọn Small thôi nha anh em. Không thì mất cả thanh xuân mà không khám phá hết map mát. Còn về phần nhân vật, mình sẽ quyết định chọn em nó. Wigfred cũng là một chiến binh Viking luôn. Thuộc tính của em nó thì khá bá nè. Sẽ tăng 25% đam gây ra và cũng như sẽ giảm 25% đam nhận vào. Không những vậy, khi tấn công thì em nó cũng sẽ được hồi máu lẫn tinh thần theo đam gây ra cho địch nhá. À đúng rồi, còn về thanh tinh thần là thanh quan trọng nhất nhì game, sẽ có hình cái não nhá. Trong màn chơi, nếu thanh tinh thần xuống còn quá thấp thì đó sẽ là cực hình. Nhân vật của anh em sẽ rơi vào trạng thái điên loạn hoàn toàn. Màn hình bị mờ và méo mó, các sinh vật ác mộng xuất hiện tấn công, kể cả ban ngày lẫn ban đêm anh em nha. Thôi được rồi, không vòng vo nữa, tiếp tục video nào. Còn về tên, mình sẽ đặt là Zero Viking nè, he he. Đúng rồi, đối với class Viking này, khi mới vào game, mình sẽ được tặng một cái nón, một ngọn giáo Viking, cũng như vài miếng thịt nhá, khá xịn đầu game này. Như bao con game sinh tồn khác, mới vào từ ngày 1 đến ngày 5, mình sẽ quyết định đi nhặt đồ farm tài nguyên với mở map trước anh em nha. Map mình chọn chế độ small, nhưng mà vẫn khá rộng nè. Nếu ngày đầu, chủ yếu mình chỉ đi dọn tài nguyên trên khắp mặt đất trước. Nhặt hoa nè, vụn gỗ nè, xong tới cỏ, lại cỏ, xong tới flint nè. Sau đó mình chế cây rìu từ một gỗ và một flint. Lại là hành trình farm dầu của mình, từ cây đến quê, đến cỏ, thậm chí là flint mình đều vét hết. Do dụng cụ trong game này nhanh hư lắm anh em, nên đầu game phải farm nhiều tài nguyên lắm nè. Xong mình cũng chế cúp từ 2 gỗ và 2 flint nè. Có cúp rồi thì mình lại tiếp tục cày đồ. Mục tiêu của mình trong những ngày đầu là phải kiếm được vàng. Để chế được cái bàn chế tạo cơ bản, vàng thì sẽ rơi ra từ những cục đá có vân. Nhưng khổ nỗi suốt những ngày đầu, mình toàn tìm được những cục đá bình thường. Thôi kệ đi, từ dưới cánh cổng xuất hiện, mình đi chuyển lên trên thì gặp một công trình gì đó, giống quán bài casino nào đó vậy anh em. Xong máu cờ bạc của mình lại nổi lên, vào chơi luôn mà không biết quy luật là gì. Vì chơi quá hay nên cuối cùng phần quà mình nhận được là mé người ta chơi hay, vậy mà tự nhiên triệu hồi ong ra trừng phạt trời. Thôi bỏ qua đi, chắc chắn cái máy này nó bị lỗi, chương trình của tôi mà sao thua được. Sau khi xử xong đám ong đó rồi, mình cũng chế một cây đuốc từ 2 gỗ và 2 cỏ. Dù gì màn đêm sắp buông xuống rồi anh em. Chạy vòng vòng đi kiếm vàng mãi mà chẳng thấy đâu. Nhưng và rồi mình lại phát hiện ra một cái khác còn thú vị hơn. Một công trình gì đó, nhìn như sân khấu vậy. Rồi mình cũng tò mò mà leo lên, nghịch thử. Lúc này thì tự nhiên nhân vật của mình lại trở nên phẫn nộ vô cùng hết, rồi bắt đầu trình diễn một nghi thức gì đó. Mình tưởng kết thúc hạ màn trong sự yên tĩnh mà không có ai đến cổ vũ rồi, nhưng không. Từ dưới đất trồi lên 3 anh em nào đó đến cổ vũ mình, vậy thì mình phải tiếp đón họ cho thật tốt. Trời ơi, tưởng hầm hồ mạnh thế nào mà lại yếu nớt đánh một cái là đi quá thất vọng. Từ chỗ công trình khó hiểu đó, mình chạy lên trên một xíu thì lại thấy một công trình khác, giống như chỗ chăn nuôi của ai vậy. Trời tối rồi nên mình cũng không nghĩ nhiều, mà tự tạo cho mình một cánh cửa để vào. Chế liền một cái lửa trại thắp sáng thôi, chứ nếu đứng trong bóng tối lâu quá là độ tinh thần của mình bị giảm xuống đáng sợ là.
Mà giờ edit mình mới để ý, ở bên góc này có lối vào, vậy mà thằng ngu nào đó nó lại phá cái hàng rào để chui vào heist. Với lại vì lúc bắt đầu series là mùa thu nên đêm sẽ rất ngắn anh em nha. Tránh ra ngoài thì mình mới để ý là có một cái dương kho báu, ngại gì mà không lút. Ồ vãi, thì ra là dương bẫy, chết không cháy hết rồi. Mà mình thấy trong dương có cái gì màu đỏ trong xịn lắm, vào lụm không cháy mất. Trời ơi, kho đồ mình nhiều quá, phải vứt bớt. À, đây rồi. Cuối cùng cũng lượm được nhìn khá ngon đó chứ. 1 phút mặc niệm bắt đầu, mình tính lấy làm căn cứ mà ai ngờ lại cháy hết trơn. Ai mà chơi kỳ quá, đốt hết căn cứ của mình rồi, bắt đền đó. Thôi kệ cho qua đi anh em. Sau đó mình lại tiếp tục đi cày đồ, mở rộng map, sẵn kiếm vàng luôn. Nhưng suốt 5 ngày từ sáng đến tối, mình chẳng gặp một quặng vàng nào hết trơn mà toàn là công trình. Mãi đến chiều ngày 5 thì em nó mới xuất hiện. Không những một tảng đá vàng mà là nguyên một mỏ toàn đá với vàng luôn. Thế đảo hết lẹ nào. Khi đã có cho mình hòm vàng rồi thì mình cũng làm luôn một cái bàn chế tạo hay bàn khoa học từ 1 vàng 4 gỗ và 4 đá nè. Lúc mà sở hữu bàn khoa học rồi thì anh em sẽ được unlock rất nhiều công thức nha. Sẵn mình cũng chế luôn một cây sẻng và một cây búa từ cây gỗ và flint cũng như là cỏ nè. Dù cái mũ Viking mình bị vỡ rồi nên mình cũng làm một cái nón mới từ 2 vàng và 2 đá, cũng như là một cây giáo mới từ 3 gỗ, 2 đá và 2 vàng. Suốt ngày 6 đến ngày 10, mình chỉ đứng cắm bên tồi nhện để farm nhện. Nhện thì chủ yếu sẽ rơi ra 3 vật phẩm. Một sẽ là tơ nhện silk với tỷ lệ là 25%. Hai sẽ là tuyến nhện hay spider gland cũng với tỷ lệ 25%. Thứ ba sẽ là thịt quái vật, nhưng mà từ thịt quái vật mình kết hợp với 3 cà rốt nữa là được thịt viên hồi, được rất nhiều thức ăn nè. Còn cái tuyến nhện khi ăn vào mình sẽ được hồi 8 máu, nhưng vẫn có thể nâng cấp thành thuốc hồi máu khá xịn. Còn tơ nhện mình vẫn có thể chế tạo thành bẫy thỏ hoặc bẫy chim để lấy thịt theo thời gian nhé. Nói chung là rất đáng để dành thời gian nè. À mà mình còn chế một cái ba lô từ 4 cành cây và 4 cỏ nữa trang bị vào, mình sẽ được thêm 8 ô hành lý anh em nha. Tới ngày 10 thì mình cũng farm được khá rồi, gồm 14 tơ nhện, 12 tuyến nhện và 24 thịt quái vật. Háo hức vào bàn chế tạo để chế bẫy, nhưng mà có được quái đâu chứ anh em. Bẫy chim thì mới cần tơ nhện, chứ bẫy thỏ thì chỉ cần que và cỏ thôi. Xong mình cũng ngậm cay ngậm đắng mà chế luôn 3 cái bẫy chim với 2 cái mình có chế sẵn nữa là 5. Hai, thiết ghê tưởng được ăn thịt thỏ rồi chứ. Sau khi set up và đặt mồi xong hết rồi thì mình được như này anh em nha. Cứ thong thả đi chơi, đợi chim dính bẫy thôi. Đó vừa nói xong đã có chim dính rồi. Mọi người nghĩ tôi sẽ bỏ cuộc với chuyện đặt bẫy ư? Nope. Chiều tối ngày 10 tôi phải chạy vòng vòng khắp cánh đồng cỏ chỉ để nhặt cỏ, cành cây lẫn cả rốt nè. Đến gần tối ngày 10 thì tôi cũng nhặt đủ 18 cỏ để chế 3 cái bẫy thỏ. Vì là khu đồng cỏ nên xung quanh đó chắc chắn sẽ có rất nhiều hang thỏ. Tôi cũng sẽ up liền tù tì 3 cái bẫy thỏ ở gần cửa hang cũng như đặt cà rối vào nè. Đến sáng ngày 11, trên tay cầm cây đuốc, tôi lon ton chạy đến khu rừng để đốt hết. Vâng, anh em không nghe nhầm đâu, tôi đi đốt rừng cũng như cỏ. Khi mà đốt rừng thì những cái cây sẽ thành cây khô chặt ra, anh em sẽ được than gỗ. Từ than mình sẽ kết hợp với đá mài lẫn cành cây thì sẽ được nồi hầm để nấu thịt viên nè. Còn cỏ khi đốt xong, anh em sẽ nhận được straw nha. Xong từ straw, mình chỉ cần kết hợp với spider gland và đá là được healing salve, hồi từ 8 máu lên tận 20 máu, quá đẳng cấp. Trưa ngày 11, tôi cũng về nhà để chế đá cắt từ 3 đá. Xong cũng chế luôn nồi hầm từ 3 đá cắt, 6 thàn gỗ và 3 cành gỗ. Khi có nồi hầm thì mình bắt tay vào nấu thôi anh em, bỏ một thịt và 3 cà rốt vào. Chỉ cần chờ một chút là sẽ có thịt viên ăn vào, mình sẽ được hồi 62,5 độ đói, 3 máu và 5 điểm tinh thần mà còn bảo quan khá lâu, phải nói rất ngon đầu game luôn. Đến sáng ngày 12, tôi cũng chế luôn 3 cái healing salve để hồi máu luôn, chứ máu mình còn thấp quá. Sau khi hồi máu xong, mình cầm cây hammer chạy qua chỗ nhà heo để chi mấy ông, yes là đi phá nhà heo. Nhà heo, khi mà dùng hammer đập ra,
anh em sẽ nhận được chủ yếu 3 vật phẩm, gồm da heo, van gỗ và đá mài. Đến tối ngày 10 hay mình về nhà để chế vũ khí mới, nhưng mà trước tiên mình phải nâng cấp cái bàn khoa học lên đã anh em. Sau khi chế cho mình 2 đu-đát điện từ 4 vàng và 2 đá cắt, thì mình cũng làm luôn cái bàn khoa học nâng cấp từ 2 đu-đát điện, 2 đá cắt và 4 ván gỗ, he he. Sau đó mình cũng chế luôn vũ khí mới là chùy thịt với sát thương là 60 đam nha. Từ ngày 12 đến ngày 18 lại là cuộc hành trình farm, đồ hành xác lẫn mở map của tôi. Mục tiêu là cày thêm vàng, cành cây và cỏ, đồng thời kiếm chỗ để định cư và trồng trọt nhé. Sau một cuộc hành trình dài đằng đẵng thì tôi quyết định chọn chỗ này để định cư anh em nhé. Do chỗ này cũng khá đẹp, lại còn gần nguyên cái làng heo, có luôn con heo chúa nữa. Cái mà tôi nói là chỗ này này anh em, nguyên cái làng heo to Trà Bá là nguồn tài nguyên lương thực khổng lồ, mà còn có một con heo chúa nữa. Quá là ngon và xứng đáng luôn. Sau đó tôi đặt xuống vẫn là những bộ dụng cụ cơ bản. Và đến chiều tối là chế cho mình một cái máy đào đất từ 3 ván gỗ, 2 dây thần và 2 flint. Chỉ cần đặt xuống là cái máy sẽ đào xới, làm đất tơi xốp. Nhiệm vụ của mình là chỉ cần cầm cuốc đất và gieo hạt giống thôi nè. Thành quả cuối cùng là mình sẽ được như này anh em nha. Mà mấy cái cây trồng này còn có vụ bị stress nữa mấy ông. Làm tôi phải chạy vòng vòng tâm sự với mấy cái cây như tâm thần vậy. Hay. Vừa sáng ngày 19 thì tôi quyết định đi đốn hết những cái cây gần nhà để lấy gỗ làm kho chứa đồ mới. Chứ item trong game này nhiều thứ lắm. Khi về đến nhà, tôi chế liền 8 cái ván ép từ 3 muôi 2 gỗ vừa chặt, kết hợp với thêm một ván gỗ mà tôi có sẵn là chế được tận 3 cái rương. Về thì cất bớt đồ vào rương thôi, chứ chật chội ngứa mắt kinh khủng luôn. Giờ thì cùng mình đến với cái trick frame vàng vô hạn siêu dễ luôn đi hả anh em. Nhưng mà trước hết, anh em có biết là những cái tổ nhện cấp 3 như này ta có thể đập lấy trứng đem về nhà farm không anh em? Nếu chưa thì giờ biết rồi đó. Khi đập ra, anh em sẽ nhận được cái Spider Egg để đem về nhà làm máy farm nè. Đồ nhà mình gần chỗ xuống hang động nên mình quyết định đem hết trứng nhện mà mình có xuống để đặt phía dưới này luôn nè. Khi đặt tổ nhện dưới này thì vô tư rồi anh em, chứ đặt ở gần nhà thì nhện hay chạy đến phá đám lắm. Sau khi có một chỗ farm thịt quái vật ngon rồi thì anh em chế tiếp cho mình cái lồng chim này từ 2 giấy, 6 vàng và 2 hạt giống. Những nguyên vật liệu khác thì dễ kiếm rồi, còn cái giấy papyrus mới là vấn đề. Cùng mình tìm hiểu rõ hơn về nguyên liệu này anh em nha. Giấy papyrus hay giấy gói là nguyên liệu cốt lõi để chế tạo các trang bị sinh hoạt, hồi máu và bảo quản đồ ăn cực kỳ giá trị. Để chế được món vật phẩm này thì anh em phải chạy đến vùng đầm lầy và hái những cái cây reed hay cây sậy. Khi đã sở hữu cái lồng này rồi thì việc tiếp theo của anh em là đi bắt chim. Để bắt chim thì anh em phải chế được cái bẫy chim này cho mình. Cách vận hành thì khá dễ, anh em chỉ cần đặt cái bẫy xuống, xong bỏ hạt giống vào, rồi chạy ra xa chờ một xíu. Đó, ok, lại là có chim dính bẫy rồi. Anh em chạy đến gỡ bẫy, lấy chim ra là được nhá. Tiếp đến anh em phải farm thật nhiều thịt quái vật, rồi nướng lên bằng lửa trại. Do nếu dùng lửa trại, anh em nướng một được một thì tiết kiệm hơn anh em nha. Khi đã có lồng chim và thật nhiều thịt nướng rồi, thì việc tiếp theo anh em chỉ cần đút thịt nướng cho con chim trong lồng ăn là nó sẽ đẻ liền cho anh em một quả trứng chim, thuận theo số lượng thịt mà anh em cho nó ăn. Và lưu ý quan trọng mình phải nhắc lại là anh em chỉ có thể cho chim ăn những loại thịt mà đã được nấu. Nếu anh em rút thì sống cho em nó thì nó sẽ lắc đầu anh em nha. Cuối cùng thì anh em chỉ cần lấy trứng chim đó đi trao đổi với vua lợn là được rất nhiều vàng nè. Lưu ý, một trứng chỉ được 1 vàng nhé. Và đây là video minh họa để giúp anh em dễ hiểu hơn. Chúc anh em may mắn và làm thành công nhé. Nếu thấy hay và hữu ích thì ngại gì để lại một like và một đăng ký cho Zero. Nè, mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Nói thì nghe dễ thế thôi, chỉ đến mãi trưa ngày 21 tôi mới kiếm được cái khu đầm lầy đó anh em. Một hành trình dài đăng đẳng mệt dễ sợ. Thôi mình vào mục tiêu chính, đi hái hết mấy cây sậy trong này thôi. Nhanh rồi chạy về nhà nào, chứ mình sắp hết đồ ăn. Với lại giờ là cuối thu, sắp qua mùa đông khắc nghiệt rồi hu hu. Rồi ok, nhặt mãi đến chiều tối thì tôi cũng được 20 cây sậy rồi. Sẵn tiện ở đó có một cái hang động để mình chui xuống xem có thông qua nhà tôi không nha. He ngon dữ, ta cái hang này gần đường thông lên bên nhà mình luôn. Thì đây là đường lên chỗ nhà tôi,
Giờ thì tiện rồi, lúc đi thì xa mà lúc về lại gần xịt, coi như cũng khá may đi. Không những vậy, trên đường đi về nhà tôi còn farm thêm một ít cỏ khô, cành cây, đá cũng như vàng nè. Tối ngày 22 thì tôi cũng chính thức về đến căn nhà thân yêu với cả đống đồ quý giá. Do là tôi đi đường dưới hang động nên thời gian bị tạm dừng đó anh em. Không thì giờ cũng phải ngày 30 luôn đó chứ. Để mình thắp cái lửa trại lên lại thôi, chứ lạnh quá. Sắp đến mùa đông rồi mà mình còn chưa có món đồ giữ ấm nào nữa, mới chết không? Thôi bỏ qua đi, cái đó tính sau vào mục tiêu chính nào. Sau đó, tôi chế cho mình một cái lồng chim từ 2 giấy papyrus, 6 vàng và 2 hạt giống. Cũng như đặt một cái bẫy chim được chế từ 4 tơ và 2 que. Mình cũng không quên bỏ hạt giống vào nữa. Đến sáng ngày 23 thì tuyết cũng bắt đầu rơi thưa thớt rồi, nên chắc mình cũng phải đi farm đồ nhanh để chế đồ giữ ấm thôi. Sau khi chế cho mình một cái bình tưới nước từ 2 ván gỗ và một dây thừng, thì tôi cũng xách cây giáo của mình đi vòng vòng để đánh mèo. Nhưng mà vừa chạy xuống dưới thì mình phát hiện bẫy mình đã bắt được chim rồi nè. Vậy thì lấy nhanh rồi bỏ vào lòng thôi. Hehe. Đến chiều tối thì tôi cũng tìm thấy và xử được một con mèo, chủ yếu là lấy cái đuôi mèo. Tiếp theo là chế một cái món len giữ ấm từ một đuôi mèo và 4 tơ nhện. Mặc dù là không xịn mấy, nhưng mà nó vẫn giữ ấm cho mình một chút. Sáng ngày 24, nhìn cái khu trồng trọt ở nhà ngứa mắt quá, nên mình quyết định cải tạo lại hết khu vườn. Mục tiêu là chỉ giữ lại những cây cà rốt, cà chua, khoai tây và cà tím. Do trong game này cũng có cơ chế mà ngoài đời người ta gọi là xen canh đó anh em. Nên khi trồng mấy cây đó gần nhau thì sẽ tăng hiệu suất của rau củ, tức là nhận nhiều quả hơn nè. Đến chiều tối thì mình sẽ được như này nha anh em. Do nhà mình khá ít hạt giống nên chỉ được như đây thôi. Nhưng mà sau này tôi sẽ ráng mở rộng hơn. Tôi cũng không quên tưới nước cho cây và bón phân nữa nè. À mà nếu anh em chưa biết thì vào mùa đông để lấy nước tưới cây, anh em có thể đi đào những tảng băng, lấy đá bỏ vào bình tưới nè, không thì xuống hang động để múc nước cũng được nhé. Từ sáng đến chiều tối ngày 25, tôi chỉ đứng cắm farm nhện ở dưới hang động. Anh em nghe thì nhanh thế thôi, nhưng mà tôi dành gần 1 tiếng ở ngoài đời ở dưới hang đó anh em. Với tận dụng cái tính năng thời gian bị ngưng động khi ở dưới hang, nên tiến trình chơi cũng không gọi là quá nhanh nè. Sáng ngày 26 thì mình cũng về đến nhà để chế một vài thứ, khoe cho anh em, chứ tôi đã chế được 14 cái bình hồi máu, cũng như một công thức nấu ăn mới từ 3 trứng và một thịt quái vật nè. Thì món đó được gọi là bánh bao pierogi. Xịn thì cũng xịn ngang thịt viên thôi. Trong lúc chờ thì mình chế một cái cục đá giữ nhiệt từ 10 đá, 1 cây cúp và 3 flint. Thì công dụng của nó cũng như cái tên thôi, mình chỉ cần để cục đá đó gần lửa trại thì nhiệt từ lửa trại sẽ truyền qua cục đá, làm cho cục đá ấm lên. Ta chỉ cần giữ trong người là sẽ ấm cực kỳ, không bị lạnh nữa luôn. Để mình đứng ở nhà nấu thêm một ít đồ ăn, cũng như chờ cho cục đá nó chuyển sang màu đỏ nha. Đến tối thì mình đã có khá đồ ăn, cũng như là chế thêm một vài bình hồi máu. Thì tôi cũng lượm viên đá ấm lên người và đi vòng vòng map, thực hiện mục tiêu tiếp theo. Tôi lại đi khắp bản đồ, chủ yếu là mở map, đào thêm đá với vàng, cũng như là đào thêm băng, sử dụng cho sau này, đặc biệt là đi kiếm tổ ong chúa, để chuẩn bị cho việc đánh boss. Chứ mấy ngày nay toàn farm đồ bình yên quá nên viết chán. Đồng thời mình cũng đi lấy lông của chim cánh cút về làm đồ, tăng sức mạnh. Đến sáng ngày 28 thì mình cũng tạm về nhà để cất bớt vài thứ linh tinh không cần thiết. Và chơi lớn chế luôn một cái ba lô heo, từ 4 da heo, 6 tơ nhện và 2 dây thừng. Khi đeo vào, mình sẽ được thêm tận 12 ô hành lý, nhưng mà sẽ bị giảm tốc chạy đi một chút. Cơ mà không sao, với con game có lượng content khủng như này thì nâng cấp vẫn là nâng cấp. Tiếp đến vũ khí, mình làm một cây spear từ 2 cành cây, một dây thùng và một fling. Cuối cùng nâng cấp lên thành fencing sword từ một cây spear và 2 flying. Cây này chủ yếu là để cầm đi trọt chơi thôi anh em. Với lại nguyên liệu để chế cũng rẻ. Chứ đam thì khá thấp, chỉ có 34 đam thôi. Còn tốc đánh thì thuộc dạng bình thường, nhưng mà nhìn khá là oách, để mình cầm một thời gian cũng được nè. Không biết anh em còn nhớ đến mấy cái bẫy thỏ mà mình đặt vào chiều tối ngày 10 không ha?
giờ đã đến lúc mình cần đến mấy em thỏ để nâng cấp sức mạnh, chuẩn bị chiến boss rồi nè. Cùng mình làm một chuyến du ngoạn về lại căn cứ cũ nhé. Vì sợ tiến trình chơi bị trôi quá nhanh, sẽ bỏ lỡ một vài content thú vị, nên mình quyết định chọn đi dưới hang động để ngưng động thời gian. Sẵn tiện mình cũng có ghé qua khe nứt ác mộng hay Nightmare Fisher để tiêu diệt một vài con quái vật bóng tối lấy cái nhiên liệu ác mộng. Và rồi cho đến khi gặp nó, tôi đã vô cùng hối hận với quyết định của mình. Một mini boss xúc tu khổng lồ dưới hang trong Don't Starve, hay còn gọi là Tentapilar hoặc xúc tu lớn, là một phần của sinh vật xúc tu lớn ẩn dưới lòng đất. Cơ chế của con mini boss này cũng khá là đơn giản. Khi bị đánh, nó sẽ triệu hồi những xúc tu con với số lượng máu là 1. Nghe thì yếu vậy thôi, chứ anh em nghĩ đi nguyên một bầy xúc tu con, đánh thì nó là vấn đề đấy. Anh em xem thử khúc này nhé. Mấy chúng nó vã tui như con luôn, mấy ông đam kéo nguyên một giây. Thế mà Zero vẫn thoát ra và sống được. Cái này người ta gọi là pro, chứ không phải ăn may đâu nhé anh em. Thôi, cho qua đi nè. Thì trận đấu này cũng khá là dài, chủ yếu là né mấy cái xúc tu con. Thay vào đó thì nghe mình kể chuyện về con này nhé. Nếu anh em chưa biết thì tất cả xúc tu trên mặt đất hay dưới hang thực chất chỉ là những ngón tay của một sinh vật khổng lồ duy nhất ẩn sâu dưới lòng đất thế giới Constant. Nhưng chỉ có tụi này mới có mối liên kết chặt chẽ với nền văn minh cổ xưa dưới hang, đóng vai trò là lỗ sâu dịch chuyển duy nhất dẫn chúng ta đến sảnh boss cuối Ancient Fuel Weaver. Thêm vào đó thì vật phẩm rơi ra từ chúng thực chất là cơ quan sinh sản. Bao Wickerbottom đã dùng chính bộ phận này để viết sách ma thuật triệu hồi xúc tu. Đúng là gừng càng già càng cay đúng không anh em? Nhưng mà đọc xong đống này tôi thấy tởm quá đi mất, nể mấy ông làm game luôn. Khi đánh xong, mình sẽ nhận được Tentacle Spike, vũ khí cận chiến mạnh với 51 sát thương, kèm với Tentacle Spots dùng chế tạo đồ hoặc sách của Wickerbottom tôi vừa nói đó anh em. Ngay chỗ con xúc tua khổng lồ đó chết có tạo ra một cái hố, nên mình cũng quyết định chui xuống thử. Khi qua đây mình mới phát hiện đồ của con xúc tua đó có rớt qua bên này nữa. Thế là mình được tận 2 cây vũ khí mới với vài cái Tentacle Spots. Thì chỗ này chủ yếu là cho boss gần cuối game, nên mình cũng không dám ở lại quá lâu. Chỉ đi xuống dưới đập 2 cái nhà thỏ và xin vài củ cà rốt. Con số chính xác là 26 củ cà rốt. Sau đó tôi đi ngược lại, vòng lên trên cái hố hồi nãy để ngắm nghía, thì phát hiện một vật phẩm siêu xịn sò dưới hang là Star Sky. Khi mà giữ cái này trong người thì Hutch sẽ xuất hiện và đi theo chúng ta khắp nơi ở dưới hang, đóng vai trò như một người bạn đồng hành, cũng như một cái dương đi động nữa. Đồ em nó sẽ có 9 ô hành lý, và khi hái light bulb bỏ vào trong người của Hutch thì khi mình đi đến đâu, em nó sẽ chạy theo và phát sáng đến đó. Không những vậy, khi mà ta bỏ vào người em nó những món vật phẩm theo đúng công thức thì em nó sẽ được đổi dạng nữa. Bá quá đó chứ. Không loàng ngoằng nữa, mình cũng quay lại mục tiêu chính là chạy về căn cứ cũ, thăm lại mấy cái bẫy thỏ. Đến tối ngày 28 thì mình cũng đến nơi, nhưng bố nó mấy củ cà rốt để lâu quá thối hết, rồi lấy gì bắt được thỏ cơ chứ. Mình cũng ngậm cay ngậm đắng mà set up lại mấy cái bẫy thỏ heist. Thôi, trong lúc chờ mấy cái bẫy thỏ thì mình chuyển chủ đề đi. Mình chạy qua cái bẫy rác hồi đầu game để lục rác kiếm mấy cái gear điện về làm tủ lạnh bảo quản thức ăn, chứ đồ ăn trong này để chút là hỏng liền à. Nói vậy thôi, mãi đến chiều tối mình mới kiếm được hắn một cái, đúng một cái khó dễ sợ. Được rồi, nhiều đó cũng khá tạm đi, sau này mình có cách khác kiếm gear dễ hơn. Thế quái nào, mình chỉ mới đi có xíu mà đã có một em thỏ dính bẫy rồi. Sáng ngày 30, mình cũng đứng cắm một xíu, bắt thêm vài em thỏ nữa. Em thỏ thứ 2, thứ 3, cuối cùng là thứ 4. Xong rồi mình tính chạy về nhà để chế đồ, nhưng mà nhìn lại thì giờ đã là ngày 30 rồi, chuẩn bị đến một sự kiện đặc biệt, không thể về nhà, nên mình quyết định chạy vào căn cứ cũ để đứng lánh nạn. Đêm đó thật sự là một đêm vô cùng kinh hoàng, không chỉ có bóng tối mà còn có tiếng gầm gừ, thậm chí là động đất nữa. Và rồi nó đã chính thức lộ diện. Boss đêm một mắt mùa đông tên là Deerclops. Đây là một trong 4 con boss đại diện cho 4 mùa Seasonal Giants rất nổi tiếng trong Don't Starve. Cơ chế để đánh con boss này cũng khá dễ, anh em chỉ được đánh 3 đến 4 phát rồi nhanh chóng chạy vòng ra phía sau lưng nó, hoặc chạy theo đường vòng cung ra sau để né chiêu. Đêm boss này gây ra không phải dạng vừa đâu anh em. Trận đấu này con boss sẽ liên tục rút tinh thần mình xuống, không nhân vật rơi vào trạng thái điên loạn, nói chung khá là loạn mắt và khó. Anh em vừa xem vừa nghe mình kể chuyện về nó nhá. Deerclops là một quái vật trùng khổng lồ một mắt xuất hiện vào cuối mùa đông.
Nó có bản chất hủy diệt vô định, chuyên săn lùng và phá hủy các công trình, cây cối của người chơi trước khi tự biến mất vào mùa xuân. Hành vi theo bản năng trong thế giới Constant, Deerclops không hẳn là một ác nhân có mưu đồ sâu xa, mà giống như một hiện tượng tự nhiên khắc nghiệt. Nó đại diện cho sự tàn phá của cái lạnh mùa đông. Vậy chứ đánh mãi đến sáng ngày 31 thì nó cũng bại dưới tay mình thôi. Chiêu của con boss thì khá chán và ít, nhưng mà khó chịu cái là nó liên tục rút tinh thần mình xuống nên đánh hoa cả mắt. Khi đánh xong, mình sẽ nhận được một con mắt khổng lồ và một đống thịt, cũng như một cái Deerclops Figure Sketch, chủ yếu là bản vẽ để chế hình nộm của con boss này thôi anh em. Còn một cái vô cùng thú vị là cái mắt mình vừa nhận được sẽ không bao giờ hư luôn nè. Sau đó thì mình chạy một mạch về đến nhà, không còn vương vấn chuyện gì ở khu này nữa. Chiều tối ngày 31 thì tôi cũng đã về đến nhà. Hên mà nãy mình có tạm lánh nạn ở căn cứ cũ, chứ không nguyên cái nhà mình bị con boss Deerclops phá sạch rồi. Sau khi sửa soạn đồ thì tôi cũng vào mục tiêu chính, chế cho mình một cái mũ phép thuật từ 6 tơ nhện. Tiếp theo là kết hợp với 4 con thỏ còn sống và 4 ván gỗ nâng cấp lên thành bàn chế phép thuật Prestidigitator. Dùng cái bàn đó, tôi chế được cho mình một cái bùa hồi sinh từ 3 vàng, 2 nhiên liệu bóng đêm và 1 gem đỏ. Gem đỏ thì anh em chỉ cần đi vòng vòng dưới hang là thấy liền nhá. Công dụng của cái bùa này là khi chết, mình sẽ được hồi sinh ngay lập tức, giống như totem trong Minecraft hả? Nhưng mà cái này không phải là mục tiêu cuối cùng của tôi. Chế tiếp cho mình một cái bút lông từ một cành cây, một lông chim cánh cụt, một than gỗ, cũng như một tờ giấy papyrus từ 3 cây sậy. Cuối cùng kết hợp tất cả lại thì mình được một bài hát Heartrending Ballad. Lúc đánh boss, khi mà dùng bài hát này thì mình sẽ được tăng hiệu quả hút máu, nhưng mà chỉ có nhân vật Siegfried mới có cơ chế này, anh em nhá. Không những vậy, mình còn được tăng sát thương gây ra và giảm damage nhận vào nữa, còn gì bá hơn mỡ chứ. Quay lại lúc đánh boss Deerclops một chút, nếu anh em nào để ý thì kế bên thanh độ đói của tôi sẽ có một thanh khắc biểu tượng Viking, được gọi là thanh cảm hứng. Trong khi chiến đấu anh em càng đánh thì nó sẽ dần tăng lên. Ở mức độ hiện tại, nếu tích Maske thì ta sẽ hát được 3 bài, tương ứng với một bài thì ta phải tích 1/3 thanh cảm hứng. Sau này nếu thích thì mình còn có thể nâng cấp lên nữa. Đến đây thì video của mình cũng khá là dài rồi. Mình xin phép anh em tạm dừng video tóm tắt 365 ngày trong Don't Starve Together của mình ở đây. Nếu thấy hay và hữu ích thì ngại gì cho Zero một like và mình đăng ký nè. Hẹn anh em ở video tóm tắt tiếp theo. Cảm ơn đã xem đến cuối. Và giờ thì bye bye.